Xin kính chào ông bà anh chị em. Chúng ta dâng lời cảm ơn Chúa vì buổi chiều hôm nay rất là đặc biệt. Chúng ta có một người trẻ, tôi đã biết người này nhiều năm qua và thấy được cái tấm lòng, sự trung tín trong cái người trẻ tuổi này. Và tôi thấy rằng anh có một cái ơn mà Chúa dùng cuộc đời của anh cho tiếng Anh để diễn tải những gì Chúa làm trên đời sống của anh qua khích lệ những người trẻ tuổi ở tại đó. Và tôi nghe được nhiều lần. Và buổi sáng nay cậy ơn Chúa, tôi mời anh để đến rao giảng lời Chúa cho ông bà anh chị em buổi sáng nay. Anh là Quốc Bảo, xin kính mời Quốc Bảo tới đây để cùng chia sẻ lời Chúa cho dân sự buổi sáng nay. Chúng ta dâng lời cảm Chúa bằng buổi sáng. Hello, if you guys haven't known me, I am A.Quốc and I grew up in this church since, I would say, middle school. Tôi tên là Quốc, đã lớn lên trên học ở hội thánh của Chúa từ lớp middle school là trung học, trung học, tiểu học chứ, trung học, ok, trung học. As I grew up, I didn't really take serving or my relationship with God seriously. Khi mà tôi lớn lên, tôi không coi cái mối quan hệ giữa mình với Chúa là một điều quan trọng trong đời sống của mình. And as I started serving, growing closer to God and understanding His Word, there's a significance in serving and just being obedient to what God is teaching us. Khi tôi càng lớn lên, gần gũi với lời của Đức Chúa Trời và thấy rằng cái sự vâng lời trong sự phục vụ là điều rất là quan trọng trong đời sống mình. So as we serve and how God views it and how we view it is two different things. Cái nhìn mà Chúa nhìn mỗi đời sống của chúng ta trong sự phục vụ với cái nhìn của chúng ta nhìn nó hoàn toàn khác nhau. God looks at serving in a different view than we do. Chúa nhìn về vấn đề phục vụ, cái nhìn của Ngài hoàn toàn khác với cái nhìn của quý vị và tôi. Serving to God is an act of obedience to work for and to follow. Cái phục vụ Chúa là một cái hành động vâng lời hay là đi theo Chúa của chúng ta. And significance to it for God is a form of worship. Khi phục vụ nói đến một cái tấm lòng của một đời sống thờ phượng. But as we follow God and just be obedient to Him, there are some challenges. Khi mà chúng ta đi theo Chúa, vâng lời Chúa thì có những cái thách thức mà chúng ta phải đối diện. Serving itself is not easy. Vấn đề phục vụ không phải là dễ đâu quý vị. We tend to get lazy. Chúng ta, bản tính của chúng ta thì muốn làm biếng. We have the mindset that someone else will do it. Chúng ta suy nghĩ rằng sự phục vụ là của những người khác chứ không phải tôi. Or we even disqualify ourselves by that. We are not good enough, or I am not knowledgeable enough. Và đôi lúc chúng ta nghĩ rằng mình không có đủ tiêu chuẩn để phục vụ và không hiểu biết đủ để trong sự phục vụ. And before we go into the message, the passage, I will pray before we go in. Tôi muốn cầu nguyện trước khi chúng ta bước vào trong lời của Ngài. Oh Lord Father, Lạy Chúa là Đức Chúa Trời của chúng con. I thank you Lord for this time. I thank you Lord for just allowing me to come up here to share what you have given me and what I have learned through your word. Con cảm ơn Chúa cho con cơ hội này để bày tỏ, để trình bày những điều gì Chúa đã dạy trên đời sống của con. I pray as you speak through me that the perspective of serving is totally different and we view it in the way that you view it. Chúa ơi, cho cái nhìn của con được thay đổi khi cái nhìn của Chúa về vấn đề phục vụ. And as I speak, I am not here to glorify myself, but to glorify you, my Chúa God. ơi, con đứng đây không phải để người ta vinh hiển cho chính mình, mà con muốn chính Ngài được vinh hiển qua sự rao giảng lời Chúa. And with your word, I will speak. Với lời của Chúa con sẽ công bố. In Jesus' name I pray. Trong danh Chúa Jêsus con cầu nguyện. Amen. Amen. Okay, we'll be in Luke chapter 7. Chúng ta coi ở trong Luca đoạn 7. And verse 36 through 50. Câu 36 cho tới câu thứ 50. I can read for you if you want to
I'll read all of the verses. Okay. Tôi sẽ đọc bằng tiếng Anh trước. One of the Pharisees asked him to eat with him, and he went into the Pharisee's house and reclined at the table. And behold, a woman of the city who was a sinner, when she learned that he was reclining at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of ointment, and standing behind him at his feet, weeping, she began to wet his feet with her tears and wiped them with the hair of her head and kissed his feet and anointed them with the ointment. Now, when the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, if this man were a prophet, he would have known who and what sort of woman this who is touching him, for she is a sinner. And Jesus answering said to him, Simon, I have something to tell you. And he answered, say it, teacher. A certain moneylender had 2 debtors. One owed 500 denarii and the other 50. When they could not pay, he canceled the debt of both. Now, which of them will love him more? Simon answered, the one, I suppose, for whom he canceled the larger debt. And he said to him, you have judged rightly. Then, turning toward the woman, he said to Simon, do you see this woman? I entered your house. You gave me no water for my feet, but she has wet my feet with her tears and wiped them with her hair. You gave me no kiss, but from the time I came in, she had not ceased to kiss my feet. You did not anoint my head with oil, but she has anointed my feet with ointment. Therefore, I tell you, her sins, which are many, are forgiven, for she loved much, but he who is forgiven little loves little. And he said to her, your sins are forgiven. Then those who were at the table with him began to say among themselves, who is this? Who even forgives sins? And he said to the woman, your faith has saved you. Go in peace. Có một người Pha-ri-si mời Đức Chúa Jêsus ăn tại nhà mình. Và khi đã vào nhà người Pha-ri-si thì Ngài ngồi bàn. Và có một người đàn bà 6 nét ở thành đó nghe nói Đức Chúa Jêsus đương ngồi bàn tại nhà người Pha-ri-si. Bạn đem đến một bình ngọc trắng đựng đầy dầu thơm. Người đứng đằng sau nơi chân Đức Chúa Jêsus khóc, xa nước mắt trên chân Ngài, rồi lấy tóc mình mà chùi, lại hôn chân Ngài và sức dầu thơm cho. Người Pha-ri-si đã mời Ngài, thấy vậy tự nghĩ rằng nếu người này là đấng tiên tri, chắc biết người đàn bà rờ đến mình đó là ai. Cùng biết ấy là người đàn bà 6 nét. Đức Chúa Giêsu bèn cất tiếng phán cùng người rằng, hỡi Si-môn, ta và vài lời nói cùng ngươi, ta có vài lời nói cùng ngươi. Người thưa rằng, thưa thầy, xin cứ nói. Một chủ nợ có 2 người mắc nợ, một người mắc 500 denarii, một người mắc 50. Vì 2 người đều không có chi mà trả, nên chủ nợ tha cả 2. Trong 2 người đó, ai yêu chủ nợ hơn? Si-môn thưa rằng, tôi tưởng là người mà chủ nợ đã tha nhiều nợ hơn. Đức Chúa Giêsu phán rằng, ngươi đoán phải lắm. Đoạn Ngài xoay lại người đàn bà mà phán cùng Si-môn rằng, ngươi thấy đàn bà này không? Ta vào nhà ngươi, ngươi không cho nước rửa chân, nhưng người đã lấy nước mắt thấm ướt chân ta, rồi lấy tóc mình mà chùi. Ngươi không hôn ta, nhưng người từ khi vào nhà ngươi thì hôn chân ta hoài. Ngươi không sức dầu đầu ta, nhưng người lấy dầu thơm sức chân ta. Vậy nên ta nói cùng ngươi, tội lỗi đàn bà này nhiều lắm, đã được tha hết, vì người đã yêu mến nhiều, song kẻ được tha ít thì yêu mến ít. Người bèn phán cùng người đàn bà rằng, tội lỗi ngươi đã được tha rồi. Các người ngồi bàn với Ngài nghĩ thầm rằng, người này là ai mà cũng tha tội. Nhưng Ngài phán cùng người đàn bà rằng, đức tin của ngươi đã cứu ngươi, hãy đi cho bình an. As you see in the text, that Jesus was invited to a meal at a Pharisee's house, and his name was Simon. Chúng ta thấy ở trong phân đoạn này, Chúa Giêsu được mời đến một gia đình của một người Pha-ri-si để ăn bữa ăn.
Then an unexpected and uninvited guest came to the home standing behind Jesus. Có một người không được mời đến gần và đứng gần Chúa Giêsu. In the way that he was sitting, that Jesus was sitting, it was so easy for her to see Jesus and access Jesus. Cái cách của Chúa Giêsu ngồi lúc bấy giờ nó rất là dễ dàng để bà đến và gặp và đến gần với Chúa Giêsu. In the text, it said that he was reclining. Ở trong Kinh Thánh nói, phân đoạn này nói rằng Chúa ngồi nghiêng. In the way that he was leaning forward with his feet just in the back behind him. Cái Chúa nghiêng ra phía trước mà chân thì đưa ra ngoài phía sau. And she began to do what a low-ranking servant would do, washing the feet, kissing, and anointing it. Bà này bà làm một cái công việc cho những người thấp hèn nhất lúc bây giờ làm, đó là rửa chân cho Chúa và xức dầu cho Ngài. This woman was known as a sinful woman. Cái đàn bà này là một người tội lỗi kinh khủng. Living a sinful life that back then women did not work, or for her to be known as a person living a sinful life means that she was a prostitute. Nếu một người phụ nữ thì không có đi làm gì cả, nhưng bà là một người tội nhân, một người tội lỗi, bà bán thân mình bởi vì đời sống của bà rất là xấu xa. And if you look at the text, it is very strange for a sinful woman to come to a Pharisee's home. Đây là một điều rất là ngạc nhiên, rất là lạ, là một người đàn bà tội lỗi đến trong một gia đình của một người thầy Pha-ri-si. Religious people and sinners do not interact with each other. Những người tôn giáo lúc bây giờ với những con người tội lỗi giống như bà không bao giờ nói chuyện với nhau cả. And before this all happened, Jesus was already doing miracles, teaching and interacting with sinners before. Trước điều này Chúa làm thì Ngài đã đụng chạm với những người tội lỗi và Ngài đã làm những cái phép lạ lúc bây giờ. And because she heard about Jesus and his reputation, bởi vì bà nghe về cái cách của Chúa Giêsu, it gave her faith, to which produced courage and boldness to show herself to the home. Đã cho bà một cái sức mạnh bởi vì cái đời sống của Chúa Giêsu để bà có thể đến gần với Chúa Giêsu bởi đức tin của mình. Which prompted her to do the lowest job of a servant. Đã thúc giục bà làm một cái công việc mà con người tệ nhất lúc bây giờ làm. And people around that were watching deemed it very inappropriate. Và những người ở bên ngoài đó họ nhìn vào, họ thấy cái công việc này làm không có đáng cho bà này làm ở trong chỗ này. First, back then, men and women do not interact with each other in this certain way, especially for a sinful woman to touch a righteous man. Trong lúc bây giờ, những người đàn ông với những người phụ nữ không bao giờ nói chuyện với nhau. Và hơn nữa, người phụ nữ là một người tội nhân đã làm công việc này. Second, she was washing his feet. Và điều thứ nhì là chúng ta thấy rằng bà rửa chân cho Chúa Giêsu. The dirtiest part of the body, especially back when Jesus was out all day teaching and healing. Đây là cái chỗ mà dơ bẩn nhất, bởi vì Chúa Giêsu Ngài đi ra để giảng dạy cả ngày, chữa lành bệnh tật ở tại lúc bây giờ. And it comes to the question to why did Jesus let her do when everyone else deemed it inappropriate? Cái câu hỏi được hỏi ra tại đây là tại sao Chúa Giêsu lại để vấn đề này xảy ra khi mọi người đều chống lại? He knew her heart and her intentions. Bởi vì Chúa biết được tấm lòng của bà và ý định trong lòng của bà như thế nào. He was waiting for her and reclined in a spot where she can easily position himself for her to come. Chúa đã chờ đợi và sẵn sàng ngay cả cái cách ngồi của Ngài để mở rộng cánh cửa để bà có thể đến gần với Chúa Giêsu. Jesus made himself accessible, available, and he was already anticipating for her to come. Chúa làm cho bà dễ đến với Ngài, sẵn sàng và chuẩn bị để đón nhận bà. Those are the three of what God's grace is. Đó là ba điều mà ân sủng của Ngài đối với mỗi đời sống của chúng ta. And for you that don't know what grace is, it is a gift that is given to you when you do not deserve it. Nếu mà quý vị không hiểu cái chữ ân sủng
là một món quà mà Chúa tặng cho mỗi đời sống của quý vị khi quý vị không xứng đáng để nhận. What causes service? Điều gì đã làm cái sự phục vụ này? It starts by responding to God by faith. Nó bắt đầu từ cái sự phục vụ bằng tấm lòng, đặt niềm tin vào nơi Chúa. And here are some of the challenges that happens or occurs when you want to serve. Đấy là những cái thách thức mà khi mà mỗi đời sống của quý vị và tôi chuẩn bị để phục vụ. Serving doesn't come naturally to us. Sự phục vụ không phải là tự nhiên, nó ở trong đời sống của chúng ta. We are so used to receiving than to giving to others. Chúng ta bản tánh tự nhiên của chúng ta là muốn nhận chứ không phải cho. We tend to classify ourselves as better, which leads to disqualifying ourselves from serving. Chúng ta nghĩ rằng mình tốt nên là mình đã mất đi cái tiêu chuẩn để phục vụ. In this passage, or throughout the Bible, the New Testament, it talks about Pharisees, how they are thought to be higher than everyone else. Những cái phân đoạn Kinh Thánh là Tay nói cái người Pha-ri-si đó, họ lúc nào họ cũng nghĩ họ là người cao cả. For a host to, host a party or a dinner, there are common hospitality duties that a low servant would do. Những cái công việc này khi mà cái người chủ nhà họ mời tới đó, thì những người thấp nhất ở trong thời lúc bây giờ là người làm rửa chân cho những người khách đấy. The lowest servant would wash the feet. The host would greet them with a kiss and anoint him with oil. Cái người chủ nhà đó thì họ đón khách, những người đầy tớ thì rửa chân, người chủ nhà thì hôn và xức dầu cho người khách. But as we read the text, he didn't do any of that. Và chúng ta thấy ở tại đây cái người chủ nhà khi Chúa Giêsu vào đó, ông ta không làm gì cả. Small acts of service are often overlooked because doing big things like leading worship, preaching, hosting events looks more impactful or godly. Chúng ta thấy rằng khi mà giảng dạy hay là hướng dẫn một cái điều gì đó lớn, chúng ta nghĩ rằng đó là những điều mà nó ảnh hưởng vương quốc của Chúa nhiều hơn. All those are big and great, but who does that really glorify if you really want to only do big things? Những điều đó là những việc lớn mà ai là người chúng ta muốn dâng sự vinh hiển trong sự phục vụ của mình. In the Pharisees' case, they had standards, high position to maintain, so small acts of service doesn't matter to most people. Những người Pha-ri-si lúc bây giờ, những cái phục vụ lớn đó, những cái nhỏ đó, nó không có một cái giá trị gì cho những người chung quanh. But for God's perspective, it matters. Nhưng đối với Đức Chúa Trời, một hành động nhỏ trong sự phục vụ ảnh hưởng trên đời sống của Ngài. Small things like driving someone to church, feeding a brother and sister in need, cleaning up God's house. Giống như chúng ta chở một người nào đó đi nhà thờ, chúng ta cho một người nào đó ăn, chúng ta rửa, làm công việc dọn dẹp ở trong nhà của Chúa. We don't know who we are serving, that's why we don't serve. Đôi lúc chúng ta phục vụ mà chúng ta không biết rằng ai là người chúng ta phục vụ, nên nhiều lúc chúng ta không phục vụ. We need to have a personal relationship with Jesus and know who we are serving. Chúng ta phải có một mối quan hệ cá nhân với Chúa Giêsu để rồi chúng ta biết rằng người của chúng ta phục vụ là ai. And as you see in the text, we see that the woman served because she was in need of Jesus' grace. Chúng ta thấy rằng người phụ nữ này bà phục vụ Chúa Giêsu bởi vì bà cần ân sủng của Chúa trên cuộc đời của bà. Simon did not because he didn't know he was in need of grace. Ông Si-môn thì ông không muốn phục vụ bởi vì ông không cần ân sủng của Chúa trên đời sống của ông. And as you see, as we read down verse 39, it says that Simon spoke to himself and said, if he was a prophet, he would know who this is. Bởi vì có người 39 ông nói rằng nếu Chúa là tiên tri đó, thì Chúa sẽ biết cái bà này là thứ gì ở đây. In verse 39, I will read. Now, when the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, if this man were a prophet, he would have known who and what sort of woman this is who is touching him, for she is a sinner. And Jesus answered to him, Simon, I have something to say to you.
He answered, say it, teacher. Ở trong câu 39 nói là người Pha-ri-si đã mời Ngài thấy vậy, tự nghĩ rằng nếu người này là đấng tiên tri, chắc biết người đàn bà rờ để mình đó là ai, cũng biết ấy là người đàn bà xấu nét. Đức Chúa Jêsus bằng các tiếng phán cùng người rằng: Hỡi Si-môn, ta có vài lời nói cùng ngươi. Người thưa rằng: thưa thầy, xin cứ nói. So the parable talks about two debtors that owes money that they cannot repay. Ở trong cái ẩn dụ này, Chúa Jêsus nói về hai người thiếu nợ mà không trả được. So one denary was worth a day's wage. Một Daniel, Daniel, what is that? Một denier thì làm việc một ngày mới được một denier. And if we convert it to our currency, 50 denaries is, let's see, 50 denaries is 8 hours. So minimum wage. 8 giờ làm việc thì mỗi giờ 8 đồng á, thì đây là cái giá thấp nhất. So $8 an hour times 8 hours. So 8 hours a day. 8 đồng nhân với 8 giờ Times 50, which one was that owes. nhân với 50 ngày. And for the year, it would be 32,000. Ở một cái ông nào thiếu nợ tới 32.000 đô nếu mà nói một năm Before taxes. trước khi đóng thuế. So as Jesus asked him in verse 43 to 47, Simon responded with a parable, and he said that the larger debtor is the one that will love him most, but he answered it with, I suppose. Ông Si-môn, ông nói với Chúa đó là cái người mà thiếu nợ lớn đó, thì ông biết ơn Chúa hơn mà giả sử, chứ không có phải là chắc chắn theo cái suy nghĩ của ông. And in that phrase, when he said, I suppose, he answered it with a question because he thought Jesus was trying to trick him. Bởi vì ông nói là giả sử để coi thử Chúa có làm cái điều gì đó cũng như là gài bẫy ông hay là không. In the parable, both people had have two things in common, is that they cannot repay back the money. Ở đây nói về ba người không có tiền để trả lại những gì họ đang thiếu nợ. And comparing it to the situation of the Pharisee and the sinful woman, both of them were sinners but are in need of forgiveness. Cả hai bà có tội này cũng như người Pha-ri-si, cả hai đều có một nhu cầu cần sự tha thứ của Chúa. She did all the duties that the host was supposed to do. Bà làm tất cả những gì mà cái người chủ nhà đó cần phải làm. Now, if you look at that, who has a larger debt? Because the sinful woman did all that she did, all that the host was supposed to do, but the Pharisee, because he was a host, did nothing. Ngay cả người Pha-ri-si, bà làm tất cả những cái công việc của ông Si-môn làm, nhưng là người chủ nhà không làm một điều gì cả, bởi vì cái tội của bà biết ơn Chúa. In this case, the Pharisee owed a larger debt because he did nothing. Bởi vì đây là điều mà người Pha-ri-si đã thiếu nợ Chúa một cái điều rất lớn mà ông ta không làm gì cả. Simon, the Pharisee, did not have faith, and because of that, he was in need of grace. Và ông Si-môn, ông không có đức tin, bởi vậy ông cần ân sủng của Đức Chúa Trời. Simon was criticizing how the woman was serving when he didn't perform any of the common hospitality duties. Ông Si-môn á, ông chỉ trích người phụ nữ này, mà ông đáng lẽ người phải làm tất cả những điều này cần phải làm. So I ask you all, where does service begin? Tôi muốn hỏi quý vị là sự phục vụ bắt đầu ở đâu? It is a response by faith to God's grace. Đó là tấm lòng đáp ứng lại ân sủng của Chúa qua đức tin của mình. God is always accessible, available, and anticipating. Ngài sẵn sàng để chúng ta đến và sẵn sàng để đón nhận mỗi đời sống của chúng ta. All we need to do is just come to Him, and He's there for us. Điều chúng ta cần phải làm là chúng ta đến với Chúa và Ngài luôn sẵn sàng để đón mọi đời sống của chúng ta. Have a personal relationship with Him first, so you know who you are serving.
phải có một mối quan hệ giữa mình với Đức Chúa Trời cá nhân, thì quý vị sẽ biết đấng mà chúng ta phục vụ đó là ai. Small acts and services are big in the eyes of God. Một cái phục vụ nhỏ của con người đối với cái nhìn của Đức Chúa Trời là một việc rất lớn. In verse 50, Jesus says, "Go in peace." He didn't tell her to follow me, but go. Ở trong câu 50, Chúa nói rằng hãy đi các ngươi ngồi mà nhưng Ngài phán con người đồng bà rằng hãy đi bình an. Chứ Chúa không nói rằng hãy đi theo ta. Go and serve others. Hãy đi để phục vụ những người khác. We are saved, therefore we serve. Chúng ta được Chúa cứu, chúng ta được Ngài tha thứ để rồi chúng ta phục vụ người khác. We serve to save others. Chúng ta phục vụ để đem sự cứu rỗi cho những người xung quanh. To show the grace of God has given to us. Hãy bày tỏ cái ân sủng mà Chúa Ngài ban cho mỗi đời sống của chúng ta. And I want to end with this verse, Romans 12:1. Tôi muốn chấm dứt ở đây ở trong Roma đoạn 12 câu 1. And it says, Roma đoạn 12 câu 1 nói như thế này: I appeal to you, therefore, brothers, by the mercy of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Vậy hỡi anh em, tôi lấy sự thương xót của Đức Chúa Trời khuyên anh em dâng thân thể mình làm của lễ sống và thánh đẹp lòng Đức Chúa Trời, ấy là sự thờ phượng phải lẽ của anh em. So the significance of serving is a form of worship. Một tấm lòng biết ơn phục vụ, đó là một tinh thần thờ phượng Đức Chúa Trời. So I have. Đó là điều tôi có cho quý vị buổi sáng này. Amen.